hoàn toàn làm thay đổi nhận thức của con người về hình tượng của thiên sứ, hóa ra càng gần với cảnh giới của thần, càng vô tình với nhân loại. Hình dạng thật sự của thiên sứ. Xin chào mọi người, chào mừng đến với Lữ Quán Địa Cầu. Năm 2018 có một bức ảnh lan truyền trên mạng, xuất phát từ một người đàn ông vô tình nhìn thấy một cảnh tượng kỳ lạ và lập tức chụp lại. Đó là một bức ảnh hoàng hôn, trong đó đám mây tình cờ hình thành hình ảnh của một thiên thần. Với ánh nắng vàng chiếu qua sau đám mây, trông rất kỳ diệu. Thiên thần mà chúng ta thường biết đến là có một đôi cánh đẹp, trông giống như con người nhưng có vẻ đẹp cuốn hút hơn. Tuy nhiên gần đây, một video về một thiên thần ảo đã lan truyền trên mạng và ngay lập tức nhận được sự chú ý lớn từ cộng đồng mạng. Bởi vì theo như lời đồn, hình dạng của thiên thần trong video được tạo ra dựa trên mô tả chân thật nhất về thiên thần. Chúng ta có thể thấy rằng hoạt hình 3D được thực hiện rất chân thực, nhưng lần đầu tiên nhìn thấy, mọi người có thể sẽ cảm thấy ngạc nhiên. Đây là thiên thần gì vậy? Hoàn toàn khác với hình tượng thiên thần đẹp đẽ quen thuộc của chúng ta. Bởi vì thiên thần trong video không có hình dạng con người. Cơ thể của họ được tạo thành từ nhiều bánh xe. Ngoài đôi mắt to, nếu nhìn kỹ, trên các bánh xe còn có rất nhiều mắt nhỏ hơn. Video này ngay lập tức gây ra nhiều cuộc thảo luận sôi nổi trong cộng đồng mạng. Có người nói rằng, nguyên lai thiên thần trông đáng sợ như vậy. Và người khác đồng tình rằng, khó trách mỗi khi Kinh Thánh đề cập đến thiên thần xuất hiện, họ luôn nói với con người, này con, đừng sợ. Có người còn cho rằng thiên thần nên trông như vậy để răn đe điều ác, và ngược lại, quỷ dữ sẽ biến hóa thành hình dạng đẹp đẽ để quyến rũ hoặc lừa gạt con người. Nhưng cũng có người cho rằng hình dạng thiên thần như vậy không hề đáng sợ mà rất đặc biệt, nhìn kỹ thậm chí còn rất thánh thiện và đẹp đẽ. Có người nói càng nhìn càng thấy dễ thương, nói chung là có nhiều ý kiến khác nhau. Vậy hình dạng thực sự của thiên thần là gì? Liệu họ có thực sự kỳ lạ như vậy không? Trên thực tế, Kinh Thánh có rất nhiều mô tả về thiên thần và không giới hạn vào một kiểu mẫu. Thiên sứ trong Kinh Thánh. Thiên thần theo nghĩa đen là sứ giả từ thiên thượng đến của Thượng Đế. Con người căn cứ vào những ghi chép trong Kinh Thánh đã tổng kết ra có 9 cấp bậc của thiên thần, và trong đó có thể chia thành 3 cấp độ, tức là cấp cao, cấp trung và cấp thấp. Mỗi cấp độ có 3 loại thiên thần. Các thiên thần ở các cấp độ khác nhau có những hình ảnh và trách nhiệm khác nhau. Họ càng gần với các thiên thần của Đức Chúa Trời thì cấp độ của họ càng cao. Hãy bắt đầu từ cấp độ thấp nhất, những thiên thần gần gũi nhất với con người. Trong Phúc Âm Luca có ghi rằng, Thượng Đế đã sai các sứ giả của Ngài đến bảo vệ con người. Từ đây, chúng ta có thể hiểu rằng có một loại thiên thần luôn quan tâm đến mọi việc của con người trên trái đất và truyền đạt thông tin cho con người. Vì vậy, chúng ta cũng có thể hiểu rằng đây là cấp thấp nhất của thiên thần, mà con người gọi là thiên thần bảo vệ. Những thiên thần này có hình tượng quen thuộc nhất đối với chúng ta, đó là hình tượng con người đẹp đẽ, cộng thêm một đôi cánh trắng tinh khôi. Vậy cấp bậc cao hơn thiên thần bảo vệ là gì? Đó chính là Đại Thiên Sứ, hay còn gọi là Thiên Sứ Trưởng. Trên thực tế, trong Tân Ước chỉ có 2 chỗ đề cập đến thiên sứ. Một chỗ miêu tả thiên sứ Michael từng tranh luận với ma quỷ về xác chết của Mô-sê. Chỗ khác thì miêu tả rằng khi Đấng Christ trở lại trần gian thì con người sẽ nghe thấy tiếng của thiên sứ. Vì vậy, một số tín đồ Cơ Đốc giáo cho rằng chỉ có một vị đại thiên sứ duy nhất là Michael. Nhưng chúng ta thường nghe nói có 4 vị đại thiên sứ nổi tiếng, và theo các bản ghi chép khác nhau, bao gồm cả sách Enoch, thì có tới 7 đại thiên sứ. Trong khi đó, Do Thái giáo, Công giáo và Hồi giáo lại mô tả số lượng và danh tính của các đại thiên sứ là khác nhau. Ở đây chúng tôi sẽ không đi sâu vào chi tiết. Nhìn chung, trong Tân Ước, vị thiên sứ trưởng được đề cập rõ ràng nhất chính là Michael. Tên của Ngài được nhắc đến nhiều lần trong Kinh Thánh, và Ngài được coi là vị đại thiên sứ hùng mạnh nhất. Có truyền thuyết kể rằng Michael từng đuổi Lucifer, vị thiên thần sa ngã, ra khỏi thiên đàng. Trong sách Khải Huyền có đề cập đến một cuộc chiến trên trời. Michael và các sứ giả của Ngài đã chiến đấu với giống loài rồng. Từ đây chúng ta có thể thấy rằng đại thiên sứ là lãnh đạo của các thiên thần và sở hữu sức mạnh chiến đấu dũng mãnh. Cấp bậc cao hơn các đại thiên sứ chính là các quyền thiên sứ. Trên tay họ cầm quyền trượng và mũ miện, chịu trách nhiệm quản lý các lĩnh vực khác nhau của vùng đất của thần, bao gồm thành phố, quốc gia và thế giới. Họ quản lý mọi lĩnh vực của con người như chính trị, tôn giáo, nghệ thuật và khoa học. Khi con người đối mặt với nguy hiểm, các quyền thiên sứ sẽ phái các thiên thần đi thực hiện nhiệm vụ. Vì vậy, họ cũng được gọi là người bảo vệ trái đất. 3 cấp bậc thiên thần này đều thuộc cấp thấp,
nhiệm vụ cơ bản là truyền đạt thông tin, bảo vệ và hướng dẫn con người. Vậy những người từng nhìn thấy thiên thần trong quá khứ thực ra chỉ nhìn thấy 3 loại thiên sứ này phải không? Nếu đúng như vậy, thì những bức tranh của các họa sĩ thời cổ đại cũng chỉ vẽ 3 loại thiên thần này thôi. Thật thú vị phải không? Tiếp theo là các thiên thần cấp độ trung. Cấp thấp nhất trong cấp trung là các vị lực thiên sứ, họ đại diện cho sức mạnh và quyền năng. Các vị không trực tiếp quản lý công việc của con người nữa, họ trực tiếp giúp đỡ Thượng Đế thực hiện nhiệm vụ, và họ là những chiến binh chiến đấu với điều ác. Vì vậy, các lực thiên sứ thường được miêu tả với hình tượng của một chiến binh. Trong thư thứ nhất Peter, trong Tân Ước ghi lại rằng khi Chúa Giêsu tiến vào thiên đàng, những thiên thần có quyền năng và sức mạnh đều phục tùng Ngài. Ở đây rất có thể đang nói đến các lực thiên sứ. Cấp bậc cao hơn các lực thiên sứ là các mỹ đức thiên sứ, virtues. Sự thay đổi của các mùa trong tự nhiên và mọi sự vật liên quan, thậm chí cả trật tự của vũ trụ và chuyển động của các thiên thể đều nằm trong phạm vi quản lý của các mỹ đức thiên sứ. Họ cũng là những người quản lý đạo đức, chịu trách nhiệm thanh lọc năng lượng ác trong vũ trụ. Cao hơn các mỹ đức thiên sứ là các thống trị thiên sứ, dominions. Con người và tất cả các thiên thần được đề cập ở trên đều nằm dưới sự giám sát của họ. Họ có đôi cánh và sức mạnh mạnh mẽ, thánh thiện và đẹp đẽ. Loại thiên thần này có thể phát ra ánh sáng chói lọi và cai trị mọi vũ trụ dưới quyền họ. Khi thế giới gặp phải thảm họa lớn, các thống trị thiên sứ sẽ đến giúp đỡ con người. Như đã đề cập, 6 loại thiên thần cấp thấp và cấp trung đều có hình dạng giống con người, và càng cấp cao thì càng thiêng liêng. Nhưng 3 loại thiên thần cấp cao nhất lại hoàn toàn vượt ra ngoài sự tưởng tượng của chúng ta. Toàn bộ cấp bậc cũng được phân chia rõ ràng hơn. Họ là những vị trực tiếp bảo vệ Thượng Đế. Trong 3 cấp bậc, bậc cao nhất của thiên thần có ngôi thiên thần, thrones, chính là những vị thiên thần nhiều mắt mà chúng ta nhìn thấy lúc đầu. Hình dạng của họ hoàn toàn không giống con người, mà giống như một thể sinh mệnh hình bánh xe, luôn xoay vòng không ngừng. Họ tượng trưng cho công nghĩa và quyền uy của Đức Chúa Trời. Trong thư gửi tín hữu Colosse, Thánh Pablo có nhắc đến muôn vật đều là bởi Ngài mà được dựng nên, vạn vật ở trên trời và dưới đất, vật có hình và vật vô hình, ngôi lập ra để hầu việc Ngài. Từ ngôi trong tiếng Anh là throne, có thể hiểu là ngôi vị hay ngôi thiên thần. Mặc dù ngôi thiên thần có hình dạng khá kỳ lạ, nhưng họ được coi là thiên thần vâng lời và hòa bình, là cầu nối giữa Đức Chúa Trời và các thiên thần cấp thấp hơn. Tiếp theo là cherubim. Mọi người chắc không xa lạ với tên gọi này. Họ chính là 2 vị thiên thần đứng hai bên hòm giao ước của Đức Chúa Trời. Cherubim cũng có hình dạng rất đặc biệt. Họ có 4 gương mặt và 4 cánh. 4 gương mặt đó bao gồm mặt người, mặt sư tử, mặt bò và mặt chim ưng. Đoạn văn đã mô tả rất chi tiết về các cấp bậc cao nhất của thiên thần trong Kinh Thánh, đặc biệt là cherubim và seraphim. Cherubim được nhắc đến nhiều lần trong Kinh Thánh, đại diện cho sự khôn ngoan, thường được giữ những nơi đặc biệt. Trong sách Sáng Thế Ký, cherubim được ghi là canh giữ cây sinh mệnh và cũng canh giữ hòm giao ước, nơi Đức Chúa Trời ngự. Từ đó, chúng ta có thể đoán rằng cherubim phải có sức chiến đấu rất mạnh. Cấp bậc cao nhất của các thiên thần là seraphim. Trong sách Isaiah của Kinh Thánh, seraphim được mô tả là những vị canh giữ ngai của Đức Chúa Trời, nghĩa là họ ở gần Ngài nhất. Seraphim có 6 cánh, 2 cánh che mặt vì trực diện nhìn Thượng Đế là bất kính, 2 cánh che chân vì chân được coi là không thánh khiết, và 2 cánh còn lại để bay. Các seraphim ca ngợi Thượng Đế không ngừng bằng lời ca của họ: Thánh, Thánh, Chí Thánh. Lời ca ngợi này được coi là có sức mạnh to lớn. Hơn nữa, seraphim luôn không ngừng cháy rực, tượng trưng cho tình yêu thương viễn cửu của Thượng Đế. Có truyền thuyết kể rằng, trước khi tạo dựng thế giới, Thượng Đế đã tạo ra thiên đàng, rồi sau đó mới tạo ra các thiên thần. Trong đó, seraphim là vị thiên thần đầu tiên được tạo ra. Theo truyền thuyết, trong quá trình tạo dựng thế giới, vì quá bận rộn, Thượng Đế đã ban cho seraphim 1/3 quyền năng của Ngài, nhằm trợ giúp Ngài duy trì sự cân bằng trong tam giới. Từ đó, seraphim trở thành thiên thần cấp cao nhất về địa vị và năng lực. Vì sức mạnh quá lớn, seraphim thậm chí có khả năng chống lại chính Đức Chúa Trời, nên trong nhiều truyền thuyết, những thiên thần phản nghịch Đức Chúa Trời hầu hết đều là seraphim. Tuy nhiên, đây chỉ là truyền thuyết mà thôi. Trong Kinh Thánh đã tổng kết rất chi tiết về 9 cấp bậc của các thiên thần. Sau khi xem qua 9 cấp bậc này, chúng ta nhận thấy rằng mỗi thiên thần đều có nhiệm vụ và hình dạng riêng biệt. Ngoại trừ ngôi thiên thần, thrones, hầu hết các thiên thần khác đều có hình dạng giống con người.
Chỉ là cấp bậc càng cao thì càng tráng lệ thần thánh. Một số người có thể cảm thấy Ngôi Thiên Thần trông đáng sợ, có lẽ vì Ngài là thiên thần duy nhất không có hình dạng giống con người, thậm chí còn có rất nhiều mắt. Tuy nhiên, đây cũng có thể chỉ là một trong nhiều hình dạng của thể sinh mệnh cấp cao. Dĩ nhiên, nếu chúng ta cố gắng suy nghĩ về thế giới của Đức Chúa Trời bằng tư duy con người thì sẽ rất khó hiểu. Trên thực tế, liệu có phải mọi thứ đúng như những gì con người tổng kết hay không thì vẫn chưa chắc. Nếu nhìn ngược lại vào thế giới thần linh của phương Đông, chúng ta cũng thấy có rất nhiều hình dạng khác nhau. Con người bình thường chỉ có 2 mắt, nhưng chúng ta biết rằng thông qua tu luyện, con người có thể mở được mắt thứ 3. Trong đạo giáo, không chỉ Nhị Lang Thần mà còn rất nhiều vị thần khác có 3 mắt. Theo ghi chép, có tới 8 vị thần đạo giáo có 3 mắt, trong đó có một vị tên là Mã Vương Ông cũng có 3 mắt. Nhưng theo đạo Pháp Hội Nguyên, Mã Vương Ông tam đầu cửu mục, lục tý lam thân, lưỡng thủ hỏa lăng, hỏa tỏa, lưỡng thủ kim mâu, kim trát, lưỡng thủ đầu tự, tượng kiếm, thành diện xích tu, kiên hồng phát, túc trạm hỏa luân. Nghĩa là Ngài có rất nhiều mắt, thậm chí có 3 đầu và 6 cánh tay. Đối với Phật giáo, chúng ta rất quen thuộc với hình tượng Thiên Thủ Thiên Nhãn Quán Thế Âm Bồ Tát. Không chỉ có hàng ngàn hai bàn tay mà còn có hàng ngàn con mắt. Trong Kinh Đại Bi Tâm Đà La Ni, Quán Thế Âm Bồ Tát từng phát nguyện với Đức Phật rằng nếu bà có thể làm cho tất cả chúng sinh an lạc thì bà mong sức mạnh của Đại Bi Chú sẽ hiện ra trên thân bà, sinh ra 1000 bàn tay và 1000 con mắt. Và ngay sau khi phát nguyện, Quán Thế Âm Bồ Tát đã thực sự sinh ra ngàn tay ngàn mắt. Dĩ nhiên hiện nay các bức tranh hay tượng không thể vẽ hay tạc hết ngàn tay ngàn mắt được, nên chúng ta thường chỉ thấy các bức tranh hay tượng thần Phật được mô tả đơn giản hóa. Nói về hình dạng của thần thánh hay Phật thì thực sự vô cùng phong phú và đa dạng, có hàng ngàn hàng vạn loại và luôn biến đổi không ngừng. Đúng vậy, hình tượng của các vị Phật, Bồ Tát thường được thể hiện với vẻ mặt từ bi trang nghiêm, nhưng cũng có ngoại lệ. Thủy Tổ Liên Hoa Xanh Đại Sĩ của Phật giáo Tây Tạng vì mục đích độ sinh đã hiện ra 8 hình tướng khác nhau, được gọi là bát tướng liên hoa. Mỗi hình tướng đều có ý nghĩa riêng. Một trong số đó là hình tướng phẫn nộ kim cương, được dùng để trấn áp điều ác. Điều này cho thấy hình tượng của các vị thần thánh không nhất thiết phải giống như tưởng tượng của con người và cũng không phải bất biến, thậm chí có thể biến đổi linh hoạt. Tôi chỉ có thể nói rằng chúng ta hiểu biết rất ít về các sinh mệnh ở thần giới. Trên thực tế, trong thần thoại của cả Đông và Tây Phương, không chỉ có thiên thần và thần tiên mà còn có những thể sinh mệnh thiêng liêng khác. Ví dụ như nhân mã ở phương Tây hay kỳ lân, rồng, phượng hoàng ở phương Đông, tất cả đều là những sinh vật của cõi thần. Tuy nhiên, bởi vì hiện nay hầu hết mọi người chưa từng nhìn thấy chúng, nên nhiều người không tin và nhìn nhận chúng chỉ là những sinh vật huyền thoại. Một phần tưởng tượng trong các câu chuyện thần thoại. Dĩ nhiên, không thể phủ nhận rằng nhiều nghệ sĩ hiện đại khi sáng tạo hình tượng của các vị thần, Phật hay thiên thần cũng đều mang theo quan niệm và cách hiểu riêng của mình. Do đó, tác phẩm nghệ thuật của họ không tránh khỏi mang dấu ấn cá nhân. Ngay cả khi vẽ cùng một vị thần hay thiên thần, nhưng cảm nhận mà mỗi người nhận được cũng khác nhau. Mỗi người chúng ta khi chiêm ngưỡng tác phẩm nghệ thuật cũng có thể cảm nhận được tâm trạng của người nghệ sĩ, bởi vì mọi thứ đều toát ra năng lượng của họ, đặc biệt là năng lượng của người sáng tác ra tác phẩm. Cá nhân tôi rất thích ngắm nhìn những bức tranh cổ xưa hơn, có lẽ vì con người ngày xưa đơn thuần hơn. Điều này khiến tôi nhớ lại trong tập phim về nữ họa sĩ thiên tài Akian mà chúng ta đã thảo luận. Akian nói rằng chính Chúa Giêsu đã dạy cô vẽ tranh. Cô không có quá nhiều ý tưởng riêng mà vẽ theo sự hướng dẫn trong giấc mơ. Nhưng chúng ta thấy những tác phẩm của Akian tràn đầy năng lượng, thậm chí rất xúc động. Mặc dù tôi chưa từng nhìn thấy thiên thần, nhưng trong Phật giáo có câu Phật quang phổ chiếu. Những vật tỏa ra ánh sáng mang năng lượng tích cực thì con người có thể cảm nhận được. Mọi người nghĩ sao? Hãy chia sẻ suy nghĩ của mình trong phần bình luận nhé! Hôm nay chương trình của chúng tôi đến đây là kết thúc rồi. Nếu thích thì hãy bấm like, chia sẻ, đăng ký và bật chuông thông báo nhé! Chúng tôi sẽ gặp lại các bạn trong chương trình tới.